Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, ở những tập trước, chúng ta đã thấy Vương Lâm và Tư Đồ Nam đã chia tay nhau mỗi người một ngả. Vương Lâm thì các bạn đã biết rồi, anh ấy đã tới Thiên Vận Tinh để bái Thiên Vận Tử làm sư phụ. Vậy thì liệu có ai tò mò xem sau khi xa nhau, Tư Đồ Nam đã đi đâu và làm gì? Phản ứng của ông khi gặp lại kẻ được mình chỉ bảo năm đó sẽ sốc như thế nào? Có thể nói, cuộc chia ly và tái ngộ kéo dài hàng trăm năm này ẩn chứa những chi tiết đâm thấu tâm can. Bất cứ ai chứng kiến cũng sẽ bị lay động bởi tình huynh đệ giữa họ. Trước tiên, nói về hướng đi của cả hai, sau khi chia tay nhau tại phó bản Chu Tước Mộ, Vương Lâm và Tư Đồ Nam đã cùng rời khỏi Tân Thủ Thôn. Đôi huynh đệ vừa là thầy vừa là bạn, đồng hành suốt bao năm, suốt cuộc vì đạo bất đồng mà bước lên những hành trình riêng biệt. Lúc ly biệt, Tư Đồ Nam dặn dò Vương Lâm rằng nếu ở Thiên Vận Tinh không sống nổi thì hãy đến tìm mình. Nói xong, Tư Đồ Nam hóa thành một đạo lưu quang biến mất. Vương Lâm, người xưa nay vốn không bái thiên địa, không kính quỷ thần, lần này hắn đã quỳ xuống hướng về phía ông rời đi mà dập đầu 3 cái, minh chứng cho tình nghĩa này từ lâu đã khắc sâu vào xương tủy. Về phần Tư Đồ Nam, sau khi rời Vương Lâm, ông thẳng tiến đến Phượng Loan Tinh vì nghe đồn nơi đó nữ tu đông như mây, ở đó mình có thể hiện thực hóa giấc mộng khi xưa sống đời tự tại. Rất nhanh, vừa đặt chân đến Phượng Loan Tinh, Tư Đồ Nam có thể nói là vui sướng đến tột cùng, là ôm hết mỹ nữ trong thiên hạ, đêm đêm ca hát ra dáng một phong lưu vương gia đích thực. Thế nhưng, bản tính kiêu ngạo và lỗ mãng đã sớm khiến ông gây họa lớn. Trong một lần vô tình chứng kiến cảnh nữ tu Phượng Loan Tinh tu luyện tập thể, ông đã dùng thuật pháp ghi lại toàn bộ quá trình, thậm chí còn sao chép vô số bản truyền bá khắp tinh cầu. Có thể nói, hành động này đã chọc giận Phượng Loan Thủy Tổ, khiến lệnh truy sát toàn tinh cầu được ban ra. Từ một phong lưu vương gia, ông phút chốc trở thành kẻ thù chung của mọi nhà. Thảm hơn nữa là người của Phượng Loan Tinh, họ đã âm thầm hạ tiên giới kỳ độc mang tên Dục Tiên Dục Tử lên người ông. Loại độc này cực kỳ tàn độc, trong vòng 7 ngày sẽ khiến tinh nguyên bị cưỡng ép ra ngoài, chỉ cần sơ suất là tu vi tan thành mây khói. Một bên là truy binh ngập trời, một bên là thời gian đếm ngược của độc tính. Tư Đồ Nam lâm vào đường cùng, chỉ có thể dùng thủ đoạn cực đoan để áp chế. Sau khi chơi chán và mệt mỏi với phong ba bão táp ở Phượng Loan Tinh, lại nhớ đến tình nghĩa với Vương Lâm, Tư Đồ Nam dự định đi tìm hắn ôn chuyện. Trong khi đó, sau khi trở lại Thiên Vận Tinh, Vương Lâm phát hiện ra âm mưu của Thiên Vận Tử, biết mình đang ở trong hiểm cảnh nên đã quả quyết đào thoát đến Thủy Linh Tinh ẩn tu. Tại đó, hắn tiến vào thủy cảnh, tự sáng tạo ra đệ nhất thần thông toàn dạ, tu vi thăng tiến vượt bậc lên đến Quy Niết trung kỳ. Từ một thiếu niên tư chất bình thường bị người đời bắt nạt năm nào, hắn bây giờ đã hoàn toàn lột xác thành một tu sĩ, khiến người khác phải kính sợ. Để rồi sau đó, bánh xe vận mệnh cuối cùng cũng để những người luôn nhớ về nhau được trùng phùng trong niềm hân hoan và vui sướng. Ngày hôm đó, Tư Đồ Nam nghe nói cháu gái của Trần Đạo Tam Tử ở Thủy Linh Tinh có thủy linh căn giống hệt Lý Mộ Uyển năm xưa. Lão bèn lập kế hoạch định bắt cô ta về làm vợ bé cho Vương Lâm. Cùng lúc ấy, trong lúc giao chiến với Trần Đạo Tam Tử, Vương Lâm cảm nhận được luồng linh lực vừa quen thuộc vừa xa lạ nên giật mình tỉnh giấc khỏi trạng thái tu luyện. Không kịp suy nghĩ nhiều, hắn dốc toàn lực phản kích, một cú đấm tung ra kéo theo hư ảnh cánh tay cổ thần hiện lên giữa không trung, va chạm trực diện với tịch diệt chỉ của Tư Đồ Nam. Một tiếng nổ vang dội làm rung chuyển đất trời, cuồng phong gào thét núi non sụp đổ. Khi khói bụi tan đi, hai bóng người lơ lửng đối diện nhau, khoảnh khắc bốn mắt nhìn nhau ấy, thời gian như thể ngưng động lại. Tư Đồ Nam trợn tròn mắt, há miệng, đến mức có thể nhét vừa một nắm tay, vẻ kiêu ngạo bất cần trên mặt biến mất, chỉ còn lại sự chấn kinh không thể tin nổi. Toàn thân run rẩy nhẹ, ông không cách nào tin được, vị tu sĩ với khí tức cường đại, ánh mắt sắc lẹm, cử chỉ đầy phong thái vương giả trước mặt lại chính là tên nhóc mình từng dìu dắt và bị mắng là phế vật. Năm xưa lúc chia tay, Vương Lâm mới chỉ là một thiếu niên chập chững vào tu chân giới cần ông che chở, vậy mà giờ đây tu vi của hắn đã đạt đến Quy Niết trung kỳ, thậm chí có thể đối kháng trực diện với một tu sĩ Tịnh Niết sơ kỳ như ông. Tốc độ trưởng thành đó hoàn toàn đảo lộn nhận thức của ông. Tư Đồ Nam đứng ngây người tại chỗ rất lâu mới phát ra một tiếng gầm dài đầy kinh ngạc. Trong giọng nói pha lẫn sự chấn động và cả một chút áy náy khó nhận ra. Ông chưa từng nghĩ rằng trong những năm mình rời đi, Vương Lâm lại trải qua nhiều chuyện và trưởng thành nhanh đến thế. Còn Vương Lâm nhìn Tư Đồ Nam trước mắt lệ đã hoen mờ, khóe mắt trút bỏ hết vẻ sắc sảo lạnh lùng, chỉ còn lại sự ấm áp của ngày tái ngộ. Hắn có thể nhìn thấy sự mệt mỏi trên người Tư Đồ Nam, cũng cảm nhận được dư độc trong cơ thể ông, không có những lời hỏi thăm thừa thãi, cũng không một câu oán trách, cả hai cùng cười lớn, tiếng cười chứa đựng nỗi niềm đau đáu suốt hàng trăm năm. Sau bao hoạn nạn, tình huynh đệ như khắc cốt ghi tâm. Đến đây, hai người cùng lên đỉnh núi cao nhất của Thủy Linh Tinh, lấy một vò rượu thật lớn cùng nhau cạn chum, rồi kể cho nhau nghe về những thăng trầm gặp phải suốt mấy trăm năm qua. Tư Đồ Nam kể về những chuyện hoang đường ở Phượng Loan Tinh, kể về sự chật vật khi bị truy sát và nỗi đau khi trúng độc. Vương Lâm lặng lẽ lắng nghe, ánh mắt tràn đầy sự xót xa. Đồng thời, hắn cũng kể về những âm mưu và khủng hoảng tại Thiên Vận Tinh, về sự rèn luyện và trưởng thành trong yêu linh giới. Tư Đồ Nam vừa mắng hắn, vừa không khỏi xúc động trước sự kiên cường của hắn. Đó cũng là lần đầu tiên Vương Lâm uống say chỉ vì bên cạnh hắn đã có Tư Đồ Nam canh giữ.
Đoạn tình cảm huynh đệ này thật đáng yêu đúng không các bạn? Các bạn muốn biết thêm nhiều thông tin hơn, vậy thì hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!